Kim Jong-un đó tại Bàn Môn Điếm mà đã làm đã cách đây vài tiếng đồng hồ. Cái điều kiện thứ tư là một cái tin này cũng rất là vui ở trong nước về vấn đề quảng cáo. Vấn đề đó là một vấn đề kỹ thuật rất là quan trọng, bởi vì cái sự quảng cáo ở trong nước cũng như bây giờ là chúng ta đã từng bước hoàn thiện, như là bên vấn đề không có để những cái từ ngữ bị lợi dụng hoặc là gây những cái hình thức phản cảm, thì điều kiện đó là một cái điều kiện kỹ thuật về vấn đề quảng cáo. Thì chúng ta sẽ nói vào cuối chương trình. Nhưng mà đầu tiên thì cũng để cho quý vị và các bạn trở lại với chương trình của anh Hoàng Duy Hùng và anh Nam Sơn. Thì tôi sẽ tắt những cái chương trình khác để mà mời quý vị và các bạn xem cái chương trình của anh Hoàng Duy Hùng và anh Nam Sơn. Thì đây là cái chương trình của anh Hoàng Duy Hùng và anh Nam Sơn. Thì chúng ta nên nghe lại một cái khúc hai anh đã nói gì với cái chương trình đó. Thì mong các bạn vào xem. Tôi cũng mở lớn lên để mà mình xem một vài phút. Chúng ta đi vào chương trình. Có nghĩa là đây là chương trình Thế giới tuần qua. Nam Sơn và luật sư Hoàng Dung xin được trở lại cùng quý vị khán thính giả trong phần 2 của chương trình Thế giới tuần qua. Và như chúng tôi đã trình bày với quý vị ban đầu đó, thì tình hình trong cái tuần lễ vừa qua đó nó có rất nhiều biến động, mà một trong những cái biến động mà gây cái sự chú ý nhất mà nó ảnh hưởng cho tới bây giờ đó là vấn đề của Iran. Hoa Kỳ và Iran sẽ có một cuộc chiến tranh xảy ra hay là không, và nó xảy ra với hình thức nào? Đó là cái điều mà người ta luôn luôn đặt cái dấu hỏi, từ bên phía hành pháp, phía lập pháp của Hoa Kỳ cho tới về phía dân chúng cũng vậy. Người ta luôn luôn đặt một cái dấu hỏi rất là quan trọng cho vấn đề này. Luật sư Hoàng Dung nghĩ sao về vấn đề này, luật sư? Theo anh Nam Sơn đó, chứ không bây giờ người ta lại nói rằng là tôi hay dẫn đầu chạy trước thì không hay. Bây giờ ý anh Nam Sơn có nghĩ rằng là Mỹ có đánh Iran hay không? Đánh á, chứ dùng danh từ là không phải là đây là war, hai chuyện khác nhau. Đánh là khác, tức là bỏ bom hay là ba đô đó, đó là chiến tranh là một cuộc chiến nó khác, nhưng mà đánh là khác nhau. Vậy thì có đánh hay không? Tức là ý luật sư Hoàng Dung nói chiến tranh là một cuộc chiến có tuyên chiến, hai bên là đánh nhằm giàu không có tuyên chiến này nữa, nhưng mà quân đội hai bên là đánh lẫn nhau thì đó mới là chiến tranh. Còn bây giờ á, ý luật sư Hoàng Dung muốn hỏi là Hoa Kỳ có đánh phủ đầu Iran không? Thí dụ như là cho máy bay lại ném bom, hay là ở ngoài tàu bắn hỏa tiễn vô hay không, hay là một hình thức nào đó khác, mà nói chung là tấn công Iran. Thì đó là những cái câu hỏi mà do anh Nam Sơn đã đặt ra. Thành ý các bạn đã tham gia vào cái chương trình Nước Việt với tôi, thì các bạn cũng đã thông qua chương trình đó thì các bạn cũng đã nghe được anh Hoàng Duy Hùng đã giải thích những gì. Thì hôm nay thì chúng ta cũng trở lại những cái comment của Nước Việt với tôi để tìm hiểu về nó. Đó, thì mong các bạn xin chào Lâm Thanh, xin chào Bình Nguyễn, xin chào, cảm ơn Lâm Thanh đã nhắc tôi. Tôi chắc phải mua cái micro để mà gắn vô trong người để nói chuyện cho nó rõ. Tôi quên sơ suất rồi cứ bỏ micro xuống rồi không có cầm lên. Mong các bạn cũng bỏ qua cho những cái vấn đề mà còn lúng túng của tôi trong cái lúc mà lên mà nói chuyện với các bạn. Tiện đây thì tôi cũng mời các bạn nên tìm vào cái clip số 19, Thế giới tuần qua số 19. Thì bây giờ hãy vào, mời các bạn vào chương trình Nước Việt với tôi, vào kênh YouTube Nước Việt với tôi. Đó, thì tôi đã có đường link sẵn, thành thì tôi có thể là vô nhanh hơn các bạn có đường link. Và các bạn sẽ thấy ở trong cái đường link của Nước Việt với tôi, đây là cái homepage của tôi, đó, của chương trình Nước Việt với tôi. Thì các bạn thấy nó có nhiều mục. Cái mục đầu tiên ở trên đó là Thế giới tuần qua, đó, do anh Nam Sơn và anh Hoàng Duy Hùng
đảm nhận cái chương trình này. Tiếp tục thì kế đó thì cái chương trình Cách Mạng Trắng của anh Hoàng Duy Hùng đã nói, thì cách nay cũng 1-2 tháng thì anh ấy cũng đang bận, thành cũng chưa có những cái bài khác để mà nói về vấn đề Cách Mạng Trắng, bởi vì chúng ta cũng còn chỉ được có 30 clip cũ thôi. Đó, nhưng mà các bạn nào chưa xem thì cũng mời vào xem. Kế tiếp là tôi là một nhiếp ảnh gia, rồi một graphic designer. Thành đi để đóng góp với chương trình thì tôi cũng không có cái gì nhiều hơn là bằng cái nghề nghiệp của mình. Thì tôi vào đây thì tôi cũng có những cái hướng dẫn về Photoshop, về InDesign. Bởi vì công việc hướng dẫn là không phải là công việc chính của tôi, cho nên là nhiều khi cũng còn lắp bắp. Mong các bạn nếu mà muốn tìm hiểu thì cũng thông cảm. Khi vào thì cũng có những cái điều kiện gì muốn hiểu biết thì cứ đặt ra câu hỏi hay hoặc là những cái comment rồi bỏ vào trang của tôi sẽ trả lời cho quý vị và các bạn. Mong quý vị cũng dùng lời lẽ ôn hòa dễ nghe để làm chi để chúng ta tương tác với nhau càng ngày càng tốt đẹp hơn. Kế đến thì tôi cũng còn có thêm 2 cái mục khác. Một là một kỳ âm nhạc dân tộc. Đó, thì âm nhạc dân tộc thì trong đó có cải lương, rồi trong đó có những cái gọi là những cái sinh hoạt về tôn giáo, hoặc là những cái lễ hội đường phố, hoặc là những cái sinh hoạt của cộng đồng. Thì khi mà tôi được ghi hình được thì tôi sẽ bỏ vào đây. Thì tiếp tục đó thì các bạn thấy có những cái quảng cáo nhỏ nhỏ cho những cái chương trình của họ, thì tôi cũng bỏ vào đây. Tại vì dù sao đi nữa thì đây cũng là một cái kênh thông tin bổ ích để mà cho chúng ta xích lại gần nhau, để tìm hiểu thông tin với nhau. Kế tiếp thì cái đọc góp ý comment, read comment này là có nghĩa là chương trình riêng của do Hùng Nguyễn làm. Thì thật sự ra là cũng muốn tương tác với khán giả, thì tôi cũng muốn lên đây để mà diện kiến quý vị và các bạn để đọc những cái comment của các bạn. Thì đó là những cái trang trải đầu tiên của tôi. Thì bây giờ các bạn đã nghe rõ chưa? Cảm ơn bạn Bút Lê này thì hỏi anh ở đâu? Xin thưa với bạn là tôi đang ở Houston, Texas, ở tại Mỹ, ở tại Hoa Kỳ. Các bạn đã nghe được âm thanh chưa? Nếu mà được thì các bạn cho tôi biết. Đó. Được tốt chưa các bạn ạ? Cảm ơn Lâm Thanh. Có nghĩa là tại vì khi mà dùng micro á, thì tại cái micro này là micro định hướng, phải để dưới cái miệng thì nó mới nghe tiếng, còn hãy mà không để dưới miệng đưa ra là nó không nghe. Loại này là nó pick up cái âm thanh, nó lấy cái âm thanh rất là khác với những cái loại micro khác. Nhưng mà tại vì tôi thích nó là tại vì nó gọn gọn, nhưng mà tôi cũng còn bị trục trặc hoài với vấn đề này. Thì chúng ta vào đọc comment cũng giống như là những kỳ trước. Thì chúng ta đầu tiên thì tôi đã giới thiệu xong cái homepage của Nước Việt với tôi rồi, thì bây giờ tôi trở lại cái clip 19. Thì tôi sẽ bấm vào cái clip 19 ngay, thì các bạn sẽ thấy được cái clip 19. Thì cái sự việc này được nhiều người Đó, thì tôi muốn chúng ta hãy cùng tập trung vào trong cái đọc comment. Hiện nay thì cái clip thứ 19 này đã bỏ ra lên đây khoảng trong vòng một ngày, khoảng chừng một ngày, thì đã có được 18.245 người vào xem, và đã để lại cho 165 cái thích và 11 người là không thích. Đó, thì tiếp tục kế dưới đây thì có 49 cái comment. Tôi còn những cái comment chưa mở ra thì tôi cũng vào mở ra. Tại vì những cái comment trong khung review là những cái comment phải cần xem xét lại. Đó, thấy chưa? Bạn thấy những cái khung review là toàn có những cái comment mà người ta nói chuyện với nhau nó rất là gọi là khó khăn. Thành đi, nhưng mà thông qua cái chương trình này thì tôi cũng mở ra để chúng ta cùng trao đổi, cùng tìm hiểu với nhau.
và cũng giúp nhau bớt đi những cái khó khăn Thì đó. cái sự việc này được Chứ nhiều người không á, nếu mà không có vấn đề giải quyết này á, thì cái chuyện khó khăn thì nó cứ có mãi. Đầu tiên là một ngày trước, cái này thì để tôi sort by thử cái nào trước thì mình đọc trước, cái nào mình sau thì mình đọc sau. Thì một ngày trước á, theo cái sort by của tôi có nghĩa là coi là giống như là first come first serve, có nghĩa là cái thông tin này nó đã đưa ra YouTube một ngày rồi thì các bạn đã vào comment. Các bạn Hùng Nguyễn Thanh thì có nói là Bắc Hàn, Iran nếu có tiềm lực quân sự như Iraq, Libya thì Mỹ nó giết lâu rồi. Lý do Saddam Hussein, Gaddafi bị giết là do quân sự yếu đấy. Thì theo nhận định của bạn Hùng Nguyễn Thanh thì nói ra thì cũng đúng, là tại vì mình nhận định thì nó phải đa chiều, thì thật sự ra thì các bạn có thể là chưa có thời gian tìm hiểu về cái vấn đề tại sao vì sao mà những cái người đó quân sự của họ thế này thế kia. Thì chúng ta bây giờ thì tiện một cái là bây giờ chúng ta có những cái kênh thông tin như vậy thì cũng rất là tìm hiểu dễ. Thì để muốn giải thích cho vấn đề này thì tôi cũng phải đọc tới hai cái ở dưới. Một câu ở dưới là hiểu thế như thế là đơn giản quá, quan hệ quốc tế phức tạp, nhiều mối liên hệ chồng chéo, không đơn giản là cứ yếu thì đánh mạnh thì lánh đâu, thấy mạnh thì đánh đâu. Câu kế tiếp thì câu của cô này thì cổ cứ vào đây, cô Ngọc Lê này cứ vào đây thì rất là nhiều cái comment của cái cô mà tên Ngọc Lê này thì 15 giờ trước thì cô cứ vào cứ chửi tới chửi lui ha. Thành đi tôi cũng tiện đây thì câu này thì nó không có một cái ý tưởng gì hết mà chỉ để chửi bới người khác, thành đi tôi không tiện ra để đọc ra cho các bạn nghe. Hùng Nguyễn Thanh thì nhận định như vậy thì cái tôi nghĩ là về quân sự yếu là tại sao mà quân sự yếu, phải không? Chúng ta nói đi thì chúng ta nói lại. Quân sự yếu là tại sao yếu? Là một đất nước thường thường là đất nước không phát triển mạnh được, hoặc là nghèo, thì thường thường những cái đất nước nghèo thì cái khí tài quân sự thì không có được đầu tư vào. Từ đó thì không có được đầu tư vào thì chắc chắn là quân sự sẽ yếu. Mà nếu mà yếu như vậy đó thì dễ bị những cái nước lớn người ta dùng mình như một cái gọi là một cái con cờ trên cái bàn cờ quốc tế. Cái thứ hai nữa thì nếu mà mình theo thì nó lại khác, mà mình không theo lại khác. Thành đi từ đó nó mới có những cái cuộc chiến tranh xảy ra giữa những cái nước này nước kia với Mỹ. Có những cái chế độ mà được Mỹ gọi đó là những cái chế độ độc tài, rồi ủng hộ cho những cái người dân mà đứng lên để lật đổ, thì thành đi từ đó chiến tranh nó xảy ra. Trong đó ít nhiều thì cũng có cái bàn tay của người Mỹ nhúng vào, thì thành đi nhưng mà nếu mà không có như vậy đó, không có lật đổ được những cái chế độ mà nó hà khắc, hoặc là những cái chế độ mà gọi là độc tài, hoặc là những cái chế độ như vậy đó, thì cứ người dân cứ vẫn bị khó khăn, vẫn bị này kia mãi. Cái tiếp thì tôi đọc tới cái câu của 123555. Chương trình này là của hai anh Nam Sơn Hoàng Duy Hùng, rất hay, trí tuệ, mong hai anh thường xuyên lên trò chuyện, kính chúc hai anh mạnh khỏe. Thông qua chương trình này thì hai anh cũng biết mà 123555 đã gửi lời cảm ơn, chúc mừng, rồi khen ngợi, thì cũng rất là cảm ơn bạn. Kế tiếp thì Khoa Đăng chúc ông Nam Sơn và luật sư Hoàng Duy Hùng có nhiều sức khỏe, chương trình rất hay. Thay mặt cho chương trình thì cũng cảm ơn bạn Khoa Đăng. Kế tiếp là bạn Tùng Văn Phạm, hai bác nói chuyện rất hợp, nhịp nhàng, có duyên.
trung lập ủng hộ hai bác. Cảm ơn bạn, rất là cảm ơn bạn Phạm Văn Tùng. Thực sự là bạn đã theo dõi chương trình này rất là nhiều, nhưng mà cũng vẫn còn khen ngợi hai người đó, là có nghĩa là bạn rất là thích thú với chương trình của hai anh đã cung cấp cho bạn. Tôi nghĩ vậy. Kế tiếp thì là người Việt Nam tí hon, Mỹ còn chạy bán sống bán chết là do anh làm vườn. Mr. làm vườn nói như vậy. Cũng cảm ơn anh đã cho một cái comment. Kế tiếp là bạn Khoa Lê. Thực ra Mỹ cũng chẳng muốn chiến tranh. Mỹ muốn dùng bàn tay Iran kéo Hormuz với mục đích ngăn chặn dầu lậu các nước đồng minh của Mỹ tuồn vào Trung Quốc, và các đồng minh Mỹ vượt rào mua dầu Iran. Đây là chiêu thức chuẩn bị giết chết dần chết mòn các tàu dân quân Trung Quốc, đưa kinh tế Trung Quốc vào hố sâu. Tiếp đến là sẽ chiến tranh nhân quyền để phân mảnh Trung Quốc. Cuối cùng ủng hộ Đài Loan độc lập, Hồng Kông tự trị là bước cuối cùng của nguyện vọng của Trump. Thì theo nhận định của anh này thì cũng rất là khách quan, có nghĩa là bàn cờ chính trị Mỹ đi thì tại vì sao mà chúng ta biết được? Bởi vì tất cả những cái thông tin rất là tự do. Vì cái sự tự do thông tin đó là chúng ta có được nhiều cái thông tin qua những cái báo đài từ trong nước, từ ngoài nước, hoặc là những cái báo đài quốc tế. Thì do cái điều kiện thông tin như vậy thì chúng ta thấy cái cuộc chiến tranh của Mỹ. Thật sự ra thì cái cuộc chiến tranh của Mỹ với thế giới thì thường là rất là rõ ràng. Người ta sẽ báo trước. Tại vì sao? Tôi nghĩ cái chiến tranh của Mỹ thường báo trước cho những cái nước mà gọi là giống như có chiến tranh với Mỹ á, để làm chi? Để giảm thiệt hại về người. Có nghĩa là giống như nói là ngày mai tôi tấn công anh thì dĩ nhiên là sẽ giảm thiệt hại về người, là tại vì có số người nào đó người ta không muốn tham gia chiến tranh thì người ta sẽ bỏ đi. Thành đi từ đó cũng làm suy yếu đối phương. Cái thứ hai nữa thì cái đó cũng là một cái điều kiện mà bớt có gọi là mang cái tính gọi là giống như đàn anh mà đi hướng dẫn dạy cho đàn em mà lại giết người đó. Cái tính giết người thì nó không có thuyết phục được những cái nước nhỏ. Đi nước Mỹ thường ta đưa ra một cái thông tin gì thì thường ta có chiến tranh thì thường ta đưa thông tin ra trước. Người ta tất cả có họp báo, tất cả có này cái kia, thành đi tất cả các báo đài được thông báo. Có nghĩa là chiến tranh của Mỹ là chiến tranh mà có nghĩa là nói trước đánh sau đó. Thành đi cái đó thì nó khác, nhưng hơn các nước khác là có những cái loại chiến tranh không cần nói mà đánh đó. Thành đi cái đó là từ đó cái cách làm việc của Mỹ nó vẫn khác hơn của thế giới là từ chỗ đó. Kế tiếp chúng tôi đọc tới cái câu của Huy Hoàng. Ông Trump, Tổng thống Mỹ chỉ dọi miệng dọa, giờ thì đã nhường nhịn Trung Quốc và không bao giờ dám đánh Iran, cả Triều Tiên. Thật sự ra thì đối với Tổng thống Donald Trump, tại vì cái ông ta thì có nhiều chiêu thức quá. Thành đi từ ngày mà ông ta lên Tổng thống Donald Trump lên nhậm chức đến nay á, thì thật sự ra cũng có nhiều cái bất lợi. Là tại sao? Tại vì ông ta dùng cái gọi là cái thế mà lấy độc trị độc. Là sao? Tôi nghĩ là tại vì khi mà người ta muốn chơi với những cái nước cộng sản như Trung Quốc, như Việt Nam, như là Cuba, hoặc là như Venezuela, thí dụ như vậy, Bắc Hàn, thí dụ như hiện đó bây giờ là người ta phải dùng cái chiêu thức, có nghĩa là phải đường lối chính trị, ít nhất là người ta cũng có cái hướng gì đó gần giống với cái đường lối chính trị của những cái nước cộng sản, thì để người ta xài. Thì thành đi những cái nước cộng sản thì thường có cái là nói thì một đường mà làm thì một nẻo. Thì thành đi bây giờ ông Trump ổng cũng hình như tôi thấy ổng cũng dùng chiến thuật nói một đường mà làm một nẻo như vậy để làm chi? Để cái chuyện mà cho nó dễ thông cảm lẫn nhau. Nhưng mà thực sự ra thì quý vị và các bạn biết rồi, sự thật thì vẫn là sự thật.
và cái chân chính, cái trung thực cũng giúp cho con người sống tốt hơn. Có thể thời kỳ này, thời kỳ kia thì người ta sẽ phải dùng phương pháp này, dùng phương pháp nọ. Thành đi từ chỗ đó thì nó cũng làm cho chúng ta tức cười. Tại vì cái xã hội dân chủ thì không có ai mà làm cái việc giống như Tổng thống Donald Trump. Nhưng mà thời kỳ này là thì thời kỳ mà Tổng thống Donald Trump là ban giao với tất cả các nước cộng sản. Thành đi người Mỹ bây giờ đang mở ban giao rất là mạnh với các nước cộng sản. Bởi vì muốn chơi với cộng sản thì một là tôi phải theo anh, nếu mà anh không theo tôi thì tôi phải theo anh đó. Thành đi khi mà đi chơi với cộng sản thì các bạn biết rằng là có những nước cộng sản người ta dùng cái chiến thuật đu dây. Thì người Mỹ thì người ta cũng khôn khéo, người ta cũng đưa dây ra cho mà đu đó. Thành đi cái đó là một cái mà rất là khó khăn cho cái tình hình thế giới. Tôi thấy cũng vẫn còn bất ổn, chứ cũng không thể nào mà một ngày một bữa. Tại vì thật sự ra cái thế giới cộng sản thì cũng chưa có thật sự hiểu biết về thế giới dân chủ cho nó thật thấu đáo. Chỉ có những cái đường hướng, những cái sách lược và những cái đường lối giống nhau thì mới có thể là dễ hiểu nhau. Chứ ông nói gà mà bà nói vịt thì dĩ nhiên thì cũng rất là còn những cái khó khăn. Mà tôi nghĩ là thế giới mà không có chiến tranh là đã mừng rồi. Chứ còn cái chuyện mà đấu khẩu với nhau hoặc là những cái chuyện mà thương lượng với nhau như vậy thì cái bàn cờ quốc tế thì cũng vẫn còn hoài. Từ hồi nhỏ tới lớn thì năm nay tôi cũng đã 50 mấy năm rồi, mà cái vấn đề chiến tranh thì nó cũng vẫn đeo đẳng mãi. Thành đi thế giới thì ít có khi nào mà không có chiến tranh. Rồi cũng cầu mong, ai cũng cầu mong cho thế giới đừng có chiến tranh, mà nó không có xảy ra chiến tranh thì không xảy ra nơi này thì cũng sẽ xảy ra nơi khác. Đó thưa các bạn. Kế tiếp là Ngọc Thiện nói ông Trump là một hổ giấy thôi, ông Tập Cận Bình mà già đòn thì ông Trump sợ luôn, hai răng cứng rắn lên Mỹ sẽ chồn bước, không dám hăm dọa đâu. Thì chúng ta có quyền nhận định, tại vì những cái này thì chúng ta có thể là đưa ra bình luận để đóng góp với chương trình. Rất là cảm ơn các bạn. Cũng cảm ơn bạn Ngọc Thiện đã bỏ một cái comment vào trong chương trình, làm cho chương trình nó thêm cái gọi là một cái hướng suy nghĩ. Thì tôi nghĩ thì thông qua cái báo đài, thông qua thông tin thì chúng ta biết ai là hổ giấy, mà không ai là không hổ giấy, hoặc là ai là người này người kia. Chứ nếu không thì chúng ta cứ nói là họ là gì. Nếu chúng ta không có thông tin cho nó đầy đủ thì chúng ta sẽ phong tước cho những cái người mà không có cái gì mà trở thành là những bậc vĩ nhân đó. Thành đi cái điều kiện thông tin bây giờ nó rất là rõ ràng. Người nào mà là vĩ nhân là chúng ta biết liền, còn người nào mà không là vĩ nhân, không là lãnh đạo thế giới thì chúng ta cũng biết riêng đó. Thành đi cái điều kiện thông tin nó đã giúp cho con người phát triển như vậy. Thì cái điều kiện thông tin thì các bạn thấy đi, chương trình mà đưa cho chúng ta một cái thông tin là cũng giúp cho chúng ta hiểu thêm một cái khía cạnh này hoặc là một cái khía cạnh khác. Kế tiếp thì tôi đọc tới cái comment của bạn Leta Thấp Le. Không biết là gì, các bạn thường thường dùng cái nickname của mình mà các bạn đọc khó hiểu quá, làm cho chương trình cũng gặp khó khăn. Mong các bạn cũng nên đổi cái nickname lại cho nó đẹp. Cái này thì dễ thôi, mình vô mình sửa lại thôi, chứ còn không thì khó nhớ. Có nói rằng là bác Leta Thấp Le nói rằng là bác Nam Sơn khuôn mặt giống bác Trọng. Vâng, câu nói này thì cũng được các bạn xem đài cũng đã nói rất là nhiều. Cảm ơn bạn. Bạn Khoa Đặng thì trở lại, đừng đánh ai răng hao tốn, chỉ dùng chiêu. Anh ai răng xây dựng nhà máy hạt nhân thì anh kia đem bom phá, cứ xây xong rồi phá, rồi lỗ biết ngay ha. Thật sự ra thì bạn nói thì giống như là một cái bệnh viện gọi là giữa người đối với người. Thành đi mày cứ xây đi tao phá. Giống như Hoàng Sa thì Trường Sa mình có những cái đảo ở ngoài mà người Trung Quốc họ cũng là chiếm hữu đó, rồi họ cũng xây dựng đó. Thì thật sự ra thì muốn phá một cái đảo đó thì thật sự nó đâu có khó đâu, phải không?
Nhưng mà thật sự ra nó là một cái vấn đề quốc tế, thì chứ không phải có thể là mình có thể là dùng một cái luật mà gọi là lấy mạnh mà hiếp yếu, hoặc là lấy mà này, bởi vì cái vấn đề đó là một cái vấn đề rất là nan giải. Khi mà người ta xây dựng một cái nhà máy hạt nhân lên mà mình phá cái nhà máy hạt nhân của người ta, thì mình phải có lý lẽ, phải được cộng đồng thế giới. Thí dụ như Mỹ cũng đang hăm dọa là sẽ bắn quả tiễn vào những cái cơ sở hạt nhân của Iran. Mỹ đã nói rồi, Mỹ đã dàn binh rồi. Thì cái clip thứ 18 đã có nói của chương trình Thế giới tuần qua cũng đã nói lên vấn đề đó. Có nghĩa là Tổng thống Donald Trump đã họp, và sau đó thì ông ta dừng lại. Ông ta nghĩ là tại vì sau những cái cơ sở hạt nhân đó, Mỹ thì bị Iran mà bắn rơi một cái chiếc máy bay không người lái, giá trị khoảng trên dưới 200 mấy chục triệu đô la. Nhưng mà những cái cơ sở hạt nhân của Iran á, mà nếu mà Mỹ phá lại đó thì cũng rất là bình thường. Tại vì anh phá tôi thì tôi phá anh. Nhưng Tổng thống Donald Trump có nghĩ lại một cái vấn đề là có nghĩa là tại vì những cái cơ sở hạt nhân đó là có người bên đó, mà những cái người đó họ phải ở đó. Thành đi ít nhất nếu mà phá những cái cơ sở hạt nhân của Iran á, thì cũng phải gây cho khoảng chừng 150 người. Có nghĩa là những cái người nhân viên trong những cái cơ sở đó. Thì các bạn biết là 150 người mà trong những cái cơ sở đó thì là có nghĩa là ít nhiều gì cũng phải là khoảng chừng 100 mấy chục gia đình. Thì cái đó nó làm cho Tổng thống Donald Trump trùng bước lại. Mà trùng bước như vậy á, thì nhưng mà cũng có đưa ra một cái kế sách khác, là dùng về cái gọi là kỹ thuật về mạng, và đã làm cô lập, đã làm thiệt hại Iran rất là lớn về lĩnh vực thông tin, về lĩnh vực truyền thông, là lĩnh vực mà dính dáng về mạng, về kỹ thuật mạng. Thì sau đó thì Iran đã bị vấn đề đó. Nhưng mà vấn đề đó thì không công bố lên lớn lắm, hay thành đi chúng ta không có biết nhiều. Kế tiếp thì bạn Tracy Đoàn, ông Nam Sơn đó, cái câu này thì cũng lặp lại ha các bạn ha, nhưng mà thật sự anh Nam Sơn thì rất là giống giống bác Trọng. Bây giờ thì qua đây thì đọc những cái comment của các bạn thì cũng rất là vui. Tôi đọc tới cái comment vậy là anh cũng ở tiểu bang với luật sư Hoàng Vĩ Hùng đúng không ạ? Bùi Lê có hỏi tôi như thế. Đúng rồi bạn, nhà tôi cách nhà Hoàng Vĩ Hùng khoảng chừng chạy xe thì chắc khoảng chừng 15 phút, có nghĩa là nếu mà tính ra thì nó khoảng chừng 5-7 cây số thôi, có nghĩa là 5-7 cây số, 10 cây số thôi, cỡ đó thôi. Chúng tôi cũng biết nhau thông qua cái chương trình này, chương trình Nước Việt với tôi. Tôi là người tạo ra chương trình này, và anh Hoàng Vĩ Hùng là diễn giả cho chương trình. Cũng nói về những cái đấu tranh của anh, nó cũng nói về cái cách mạng trắng của anh. Rồi sau đó thì Hoàng Vĩ Hùng thì cũng có kết nối với Nam Sơn, rồi cũng đưa về Nước Việt với tôi để nói chuyện cho các bạn nghe, hầu quý vị. Đây các bạn thấy hai người. Đầu tiên là tôi nói chuyện, tôi làm chương trình cho anh Hoàng Vĩ Hùng. Đó, rồi kế tiếp thì anh Hoàng Vĩ Hùng mới mời anh Nam Sơn về. Thì hai anh này thì là những cái diễn giả của nhiều báo đài, của nhiều cái chương trình. Bởi vì hai anh rất là giỏi về nghiên cứu về những cái tình hình thế giới, tình hình của Mỹ, rồi tình hình của Việt Nam, rồi cũng muốn đóng góp cái phần gọi là hiểu biết của mình cho chương trình, để mà góp ý với những cái người mà quản lý, những cái người mà gọi là lãnh đạo của đất nước Việt Nam vào những cái nghiên cứu của các anh ấy. Cái tiếp thì tôi đọc tiếp tới cái Mỹ. Tính Lê thì nói là Mỹ đem dân chủ tới Iraq, nát bét. Mỹ đem dân chủ tới Libya, thành bình địa. Thật sự ra thì Mỹ đem bom lại thì mới bình địa chứ sao mà đem dân chủ lại mà bình địa được các bạn.
Thành đi chúng ta nói chuyện véo von, nhưng mà thật sự ra những cái câu véo von đó giống như là chúng ta cũng đang gọi là ngầm chỉ trích, nhưng mà thật sự ra thì nó cũng kẹt một cái. Các bạn thấy không, cái mình nói chuyện thì nó có thể hiện lên cái sự đứng đắn trong cái câu ngôn từ, mà cái người Việt của mình á, thì bây giờ đó thì nó cũng hơi kẹt cái vấn đề là từ ngữ. Tại vì sao? Chúng ta dùng từ ngữ mà nó không có đúng á. Thí dụ như vậy á, thì những cái châm biếm của chúng ta đó nó đúng á, thì nó tạo ra một cái gọi là cái gì, cái hình thức thì cũng phải đau xót bên này đau xót bên kia. Thành đi những cái từ ngữ bây giờ thì các bạn biết rồi, sắp tới đây thì tôi sẽ nói về vấn đề là mở lon Việt Nam. Đó là cũng do những cái từ ngữ thôi, phải không? Mà bây giờ thì tôi rất là cảm ơn cái vấn đề mà cái bà Ngộ, bà gì mà bên gọi là cái bên cái quảng cáo đó, tôi cảm ơn bà ấy. Chúng ta sẽ có chương trình, tôi nghĩ là chương trình đó tôi diễn giải nó còn thú vị hơn cái này, nhưng mà tại vì cái bổn phận mình thì làm cái chương trình đọc những cái comment này thôi. Bây giờ mình lo mình đọc trước đi, rồi chút xíu mình dành một chút xíu thời gian mình nói về vấn đề đó, vấn đề về kỹ thuật quảng cáo, về từ ngữ trong quảng cáo, để làm chi cũng khuyên là các bạn trẻ đồ này kia nên ăn nói, nên viết văn, nên có những cái gọi góp ý, làm sao cho nó đúng cái chuẩn mực, trong đó có chuẩn mực đạo đức. Chứ còn không thì chúng ta cứ khổ dài dài, mà khổ lắm. Tôi nói là về vấn đề ngôn ngữ mà nó không được tốt thì mình cứ khổ dài dài đó. Thành đi cố gắng đi các bạn, đừng dùng những cái lời nói châm biếm người khác mà không cần thiết. Cái tiếp thì tôi thấy đây Tính Lê cũng nói một câu nữa. Cái này là Tính Lê nói Mỹ xúi Iran gây chiến với Nga, mất đau hết 2 tỉnh miền Đông. Có thể là bạn có những cái thông tin về quân sự của Mỹ ha, chứ nếu mà bạn không có thông tin mà Mỹ thì nó có rất là nhiều thông tin. Thành đi mình không có nhìn một cái khía cạnh để mà mình châm biếm người ta được. Thí dụ như về giáo dục đi, Mỹ cũng giúp cho Việt Nam có đại học Fulbright, thấy không? Thành đi cái dĩ nhiên nước Mỹ thì có rất là nhiều mặt, mặt tốt cũng có, mặt xấu cũng có, đàng hoàng cũng có, mà cái người mà đá cá lăn dưa, đá dừa lăn bí thì Mỹ nó cũng trị luôn. Mà người Mỹ người ta trị rất là hay. Gặp những cái người mà không đàng hoàng thì Mỹ người ta sẽ làm riết rồi nó trở thành đàng hoàng. Tại vì tôi đang ở đất nước Mỹ, thành đi tôi biết rõ điều đó. Tôi nói thẳng với các bạn, tôi là mỗi người mà bên Việt Nam qua sống ở Mỹ cũng trên dưới mười mấy năm thôi, khoảng chừng 12 năm thôi. Thì vấn đề tôi sống tốt hơn, tôi được đàng hoàng hơn là cũng tại vì sao? Cái vấn đề luật pháp ở Mỹ, cái vấn đề văn hóa của Mỹ, cái văn minh của Mỹ nó làm cho tôi tốt hơn. Chứ thật sự ra thì nếu ở Việt Nam thì tôi cũng không có học được những cái điều kiện đó nhiều. Đó, thành đi khi qua đây thì tôi lại được những cái đó. Thành đi tôi cũng nhiều khi nói chuyện ra, thành đi nhiều khi tôi cũng ca ngợi người Mỹ, nhưng không phải không có ca ngợi họ, họ cũng đâu có cần tôi ca ngợi đâu. Thường thường ông bà mình nói là cái gì đó, cái hương đức hạnh là tự nó vang xa thôi. Thành đi từ chỗ đó thì tôi nghĩ rằng là người Mỹ thì người ta ngoài cái đối xử với việc này việc kia, đi ghi gieo rắc chiến tranh khắp nơi trên thế giới, thì ai nhìn vào mặt chiến tranh thì thấy Mỹ rất là xấu, nhưng mà nhìn vào những lĩnh vực khác thì Mỹ là nhất thế giới, phải không? Cảm ơn các bạn. Mong mỏi là các bạn nên tìm hiểu Mỹ ở những cái lĩnh vực khác nữa, chứ đừng có nghe tuyên truyền vô tội vạ ha. Tôi sợ lắm, tôi sợ cái sự mà tuyên truyền mà nó gọi là người ta nói là thương nhau thì thương cả đường đi,
mà ghét nhau thì ghét cả tông ty họ hàng. Thành đi cái người Việt Nam mình thì có những cái câu mà gọi là ví von như vậy mà rất là hay. Bởi vậy nếu mà mình vì có một cái lĩnh vực nhỏ thôi mà mình ghét họ thì cái đó có nghĩa là tại sao? Tại vì mình thiếu thông tin. Thành đi tôi mong các bạn để ý tới cái việc mà quân sự của Mỹ, rồi quý vị cũng nên để ý tới những cái việc khác, kinh tế của Mỹ, văn hóa của Mỹ, văn minh của Mỹ đó, rồi văn chương của Mỹ. Sắp tới đây thì tôi cũng thích làm những cái chương trình thí dụ như chơi chữ đi, người Mỹ họ chơi chữ như thế nào đó. Tại vì hồi xưa giờ mình chỉ biết là người Việt Nam mình chơi chữ với nhau thôi đó. Nhưng mà người Mỹ họ sẽ chơi chữ như thế nào thì sắp tới đây thì tôi cũng làm những cái chương trình đó để làm chi, để gọi là cái gì đó, để đẩy lao quý vị. Cái tiếp thì Bảo Thái nói là tôi là rất hâm mộ anh Hoàng Duy Hùng. Cảm ơn bạn. Thông qua chương trình này thì anh Hùng anh sẽ biết. Kế tiếp thì Tính Lê, trên thế giới có ai mượn vượt qua Mỹ đạp liền? Thì bạn nói vậy ha. Kế tới thì một cái anh tên là Phai Nguyễn thì nói là cái này là bản tin này là bản tin cũ và rất là nhàm chán. Mong bạn Phai Nguyễn thông cảm. Tại vì sao? Tại vì cái này là tôi đang đọc lại comment mà nó đâu có mới. Đây là đọc comment, người ta đã nói cái thông tin này 2-3 ngày trước. Tôi đọc lại thôi. Mong bạn thông cảm. Chương trình đã làm cho bạn nhàm chán. Kế tiếp thì bạn Vũ Thị Huế, sao các nước được xây dựng nhà máy hạt nhân hả anh? Đấy, phải có những câu hỏi thông minh như vậy chứ. Tại vì cái câu hỏi này thì ít có người hỏi lắm. Tại sao những cái nước lớn mà được xây dựng mà những cái nước nhỏ không được xây dựng? Đó. Thì câu hỏi của bạn Vũ Huế đi ha. Vũ Thị Huế thì hỏi như vậy thì tôi cũng trao đổi. Tại vì thật sự ra thì những cái nước mà xây dựng nhà máy hạt nhân thì người ta đã xây dựng lâu đời rồi. Trước khi mà có cái luật gọi là cắt giảm vũ khí hạt nhân. Bạn hiểu không? Có nghĩa là người ta đã xây dựng những nhà máy hạt nhân trước khi là cộng đồng quốc tế, Liên Hiệp Quốc có cái vấn đề là có nghĩa là cắt giảm vũ khí hạt nhân. Từ cái lúc mà có cái luật giữa quốc tế mà ký lên là cắt giảm vũ khí hạt nhân đó, thì thành đi những cái sau đó thì không được, những cái nước khác là không được, những cái nước mà chưa có vũ khí hạt nhân thì không được xây. Tại vì cái đó là cái luật mà do cái gì? Luật là do tất cả các nước đồng ký tên. Mà bây giờ thì vì cái điều kiện đôi co với Mỹ, những vấn đề này vấn đề kia, thì người ta nói là giờ người ta không chơi với Mỹ thì người ta muốn xây dựng hạt nhân thôi. Thì có nghĩa là người ta vi phạm cái vấn đề mà cam kết với thế giới. Thành đi từ đó thì Mỹ mới đi gây khó khăn. Thì cái đó cũng là cái cớ. Cảm ơn bạn Vũ Thị Quế. Có nghĩa là có những cái nước người ta đã có hạt nhân trước khi có luật cắt giảm vũ khí hạt nhân. Để cho bạn hiểu thêm. Kế tiếp thì bạn Bảo Thái thì xin chào diễn giả, tôi rất hâm mộ kênh Nước Việt với tôi, mong kênh một ngày nhiều người biết tới. Cảm ơn bạn rất là nhiều. Câu nói của bạn cũng làm ấm lòng chiến sĩ. Có nghĩa là chúng tôi là cũng giống như là những chiến sĩ trên mặt trận thông tin. Mà thật sự thông tin của mình mà được quý vị yêu mến thì ngoài cái sức yêu mến đó ra thì cũng mong rằng là quý vị cũng nên chia sẻ những cái thông tin này ra cho người thân, bạn bè hoặc là cộng đồng của mình biết thêm về kênh Nước Việt với tôi. Hầu cũng điều kiện đó là cũng giúp đỡ cho cái thông tin này được vang xa, để cho cái điều kiện thông tin này có thể thay đổi được những cái gì nó chưa tốt, nó trở thành tốt đẹp hơn. Mong các bạn giúp chúng tôi
Bởi vì nếu mà các bạn chia sẻ cái kênh thông tin của chúng tôi ra với mọi người, có nghĩa là các bạn đã giúp chúng tôi cả nghĩa bóng mà cả nghĩa đen. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Kế tiếp thì ông bà mình nói là Tính Lê có nói là ông bà mình nói ăn cây nào thì rào cây ấy. Đúng rồi. Tại vì bạn biết không, nếu mà mình không rào khác nó lấy nó ăn làm sao. Thành đi cái này là tại vì hồi xưa thì ông bà mình trồng cây, ăn cây nào thì rào cây nấy, là nó như vậy. Thì tôi cũng có một cái ngạc nhiên này, tôi cũng muốn nói chuyện để chúng ta thấy rằng cái đất nước Mỹ nó về cái việc mà ăn cây nào rào cây nấy, trồng cây đó, thì tôi cũng nói cho các bạn một chút xíu. Có nghĩa là nó cũng không hoài lề, nhưng mà để cho nó giúp vui, để cho chúng ta hiểu thêm cái vấn đề của nước Mỹ. Các bạn ở Mỹ đó thì có những cái khu vực chúng ta có những căn nhà với những cái miếng đất rộng khoảng chừng 1 đến 2 mẫu đất. Thí dụ như tôi ở Houston thì tôi ở vùng Southwest. Cái vùng Southwest Houston là cái vùng mà nơi mà có cộng đồng người Việt ở rất là nhiều. Mà nơi đó là một cái nơi mà gọi là có nghĩa là mới phát triển sau này. Đó, thành đi nhưng mà nơi đó thì nơi mà dân cư sống rất là đông, tại ở đó nó có những cái điều kiện làm ăn về kinh tế, nơi có những cái khu chợ người Việt rất là lớn, rồi khu chợ của người Mỹ, có nghĩa là những cái khu chợ rồi rất là sầm uất, là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa thì các bạn biết ở khu vực tôi thì không có đất lớn đó, nhưng mà khu vực ở gọi là chúng tôi thì ở miền Tây Nam, nhưng mà thành phố Houston thì nó có 4 khu vực: Tây Nam, rồi Tây Bắc, rồi Đông Nam, Đông Bắc. Thì cái khu vực mà Tây Bắc á, của thành phố Houston á, thì nơi đó là có những cái căn nhà mà có đất cát rộng khoảng 1-2 mẫu. Nhưng mà tại sao cái ở bên này là người ta có những cái căn nhà như vậy nhưng mà ta không có trồng cái gì hết các bạn? Người Việt thì cũng tại vì theo cái kiểu mà phong tục của người Việt, cái cách làm nông của người Việt thì thường ở trồng rau, rồi trồng thêm trái cây, rồi trồng thêm bầu bí mốt này kia, để mà nhiều khi cũng có thể là đem ra để bán lại cho người Việt sống với nhau, cũng có thêm thu nhập. Những cái cụ người Việt Nam, người Bắc đồ này kia đó, thì người ta thích trồng trong những cái mảnh vườn của người ta, rồi cũng đào giếng giống như Việt Nam, cũng cắm ống nước, rồi cũng dùng nước đó để tưới cây đồ này kia, thì cũng giống y như là bên Việt Nam. Rất là vui. Xuống đó thì các bạn biết là có những cái người, nhưng riêng với người Mỹ thì người ta cũng có những miếng đất đó, những miếng đất rất là rộng, nhiều khi 1-2 mẫu, nhưng mà người ta không trồng gì hết, người ta chỉ trồng cỏ thôi. Rồi còn trồng cây thì họ cũng trồng cây gọi là cây kiểng thôi, chứ hoặc là họ trồng cam. Trồng cam thì cam của họ trồng cũng để làm cảnh thôi, chứ họ không phải là trồng cam để mà có ra để mà ăn hoặc là để mà bán. Rồi tôi thấy gần tôi thì cũng có những căn nhà của người Mỹ họ trồng cam, rồi cam nó rớt đầy ở dưới đất đó, thì ai muốn thì ăn hay lụm gì đó thì họ không quan tâm, họ trồng giống như là kiểng vậy đó. Nhưng mà người Việt mình lại khác. Đó, bởi vậy mới gọi là ăn cây nào là rào cây nấy là vậy đó. Người Việt mình thường á, thì đất cát mình có đất là mình trồng ngay. Nhà nào mà có đất thì nhiều khi trồng nhiều loại cây để có nhiều loại trái cây, thì người Việt bên Mỹ vậy cũng vậy thôi. Có nghĩa là khi mà có nhà ở, có đất thì nghĩ ngay là phải nên trồng cái cây gì, để chi, để có thêm cái quê lợi từ cái cây đó. Thì thật sự ra thì so với cái văn hóa của người Mỹ thì mình đã khác rất là khác biệt. Các bạn biết không, ở đây thì những cái khu vực nhà ở của người Mỹ, người ta không có trồng cây ăn trái đó, người ta chỉ ở thôi. Còn đất cát thì nó thừa thải ra đó thì người ta chỉ trồng cỏ thôi. Tôi nghĩ cái đó là cái bộ luật, chứ nó không phải là tự nhiên mà người Mỹ người ta không trồng. Nhưng mà tại vì mình sao, cái người Việt mình thì làm theo cái kiểu người Việt. Nhưng mà tôi nghĩ cái chuyện đó nó cũng không đáng kể, tại vì trồng xung quanh cái đó là nó cũng chưa có vi phạm. Nhưng mà nếu mà mình trở thành những cái vườn cây, tôi nghĩ cái đó là sẽ vi phạm. Tại vì sao? Cái đó là phải đăng ký với nhà nước, rồi anh trồng, anh có thu nhập trên cái cây trái đó thì anh phải đăng ký, anh có gọi là có gì, có thu nhập, có income thì mới khai thuế với nhà nước.
Còn nếu mình trồng một vài cây mà ăn chơi giống như ở nhà thì nó không bị, không ai để ý tới. Bởi vì các bạn biết không, những cái quy hoạch về cái cây trái của nước Mỹ, người ta cũng trở thành vườn tược. Dần nhà dân thì người ta không trồng, mặc dù người ta có đất cát rất là nhiều nhưng không bao giờ người ta trồng. Đó, người ta trồng cây thì người ta trồng cây kiển, cây thông, rồi hoặc là cây ốc. Bên này cây ốc thì bên Việt Nam gọi cây để làm bá súng á. Cây đó, cây ốc, cây thông, hoặc là những cái loại cây mà nó phù hợp ở đất nước Mỹ thì người ta trồng rất là nhiều. Nhưng mà tôi nhìn qua nhìn lại không thấy người Mỹ nào trồng cây ăn trái hết. Chỉ có người Việt mình là dùng theo kiểu văn hóa của người Việt mình thì trồng cây ăn trái vào trong cái khu vườn của mình. Đó, thì cái đó cũng là một cái vui. Kế tiếp thì tôi cũng đọc tới cái comment của Dương Nguyễn. Thì Dương Nguyễn kính chào chú. Thì cũng cảm ơn Dương Nguyễn đang vào mình gặp nhau ha. Cảm ơn bạn đã biết tới chương trình, cũng mong rằng là bạn cũng chia sẻ cái thông tin có chương trình này để ra cùng mọi người cùng gặp gỡ ha. Kế tiếp thì bạn Mỹ Nguyễn, đừng nói Mỹ nữa, nói về Việt Nam đi anh. Đúng rồi, thì tôi cũng chuẩn bị đang muốn nói về Việt Nam. Thì để đọc tiếp một hai comment nữa thì chúng ta sẽ nói về chuyện Việt Nam. Chuyện Việt Nam còn hấp dẫn hơn nhiều. Kế tiếp với Vũ Thị Huế thì nói: anh nói đúng, khi ra nước ngoài em không phủ nhận những cái hay về cái văn minh của họ, thì mình nên học, hỏi người ta. Còn Việt Nam mình tất nhiên cũng có những đức tính tốt, thì không nên thay đổi. Đúng, bạn Vũ Thị Huế nói đúng rồi. Cái gì tốt thì mình đừng có thay đổi chứ. Mình chỉ thay đổi những cái gì mà nó chưa được tốt thôi. Hoặc là cái của mình nó tốt 1 nhưng mà cái của người ta nó tốt 10 thì mình phải để cái tốt 1 lại, mình phải thay đổi, mình lấy cái tốt 10, phải không? Thì thành đi thì là người Việt Nam thì ai cũng muốn mình hoàn thiện hơn. Tại vì sao? Tại vì cái xứ sở văn minh mà nó có những cái mà cái tốt của người ta là cái tốt được nghiên cứu các bạn, chứ không phải là tự nhiên nó tốt. Cái tốt của người ta được nghiên cứu. Thí dụ tôi cũng nói thí dụ ngay đây thôi. Nếu mà các bạn mở ra những cái phim của người Mỹ rồi các bạn xem thì các bạn sẽ thấy cho dù ở bạn có một cái chiếc xe nó mắc tiền thế nào, xe hơi mắc tiền thế nào không cần biết, khi bạn ra ngoài đường bạn chạy thì gặp một cái người băng qua đường, có nghĩa là bạn phải ngừng lại, đứng cái bánh xe lại và để cho người đó đi qua đường, xong xuôi rồi bạn mới được chạy. Nhưng mà đối với Việt Nam mình đâu có đâu, phải không? Bởi vì các bạn thấy không, ở trong Việt Nam mình thì cứ bóp kèn in ỏi, có nghĩa là thấy người ta băng qua đường là lo bóp kèn cái tin liền. Để làm chi? Để người ta đừng có va chạm vào cái xe, hoặc là để mình đừng có đụng người ta. Có nghĩa là cái luật nội các bạn, nếu bộ luật giao thông ở Việt Nam chỉ cần sửa một chút xíu đó thôi thì các bạn biết rằng là về cái tâm lý, về cái gọi là cái người giàu mà họ dùng cái xe vậy rồi họ chạy rồi họ bóp kèn vô người nghèo thì các bạn thấy có đau không? Phũ phàng không? Phũ phàng ha. Thành đi bởi vì cái đó là cái tâm lý. Người Mỹ người ta không có làm như vậy. Người ta giống như là hạ mình xuống bằng cách, cho dù tôi có xài cái xe nó có đắt tiền cách mấy nhưng mà tôi cũng tôn trọng anh cứ băng qua đường đi. Thật sự ở Mỹ thì bạn không có nghe tiếng còi. Có tiếng còi thì có thể là người ta chỉ nhắc khéo nhau, bóp tin tin nhẹ nhẹ thôi. Nhắc khéo nhau là cái thứ nhất. Cái thứ hai, cũng chửi nhau bằng tiếng còi nhưng mà cũng bấm với nhau nhẹ nhẹ thôi, chứ người ta không có bóp kèn in ỏi. Thành đi từ đó thì cái đó là cái tốt, phải không? Chúng ta cũng nên hiểu biết những cái điều kiện đó. Một là dù sao đi nữa thì chúng ta có một cái gọi là một cái điều kiện vật chất tốt đẹp nào đó thì cũng nên để ý tới vấn đề con người. Bởi vì vấn đề con người ở Mỹ rất là quan trọng. Từ đó thì mới có thể là bảo vệ được những cái khác. Đầu tiên là phải bảo vệ được con người trước cái đã. Nếu mà bảo vệ con người không tốt thì tôi nghĩ là bảo vệ cái gì cũng không tốt. Đó các bạn. Cái tiếp
thì cảm ơn kênh nhiều. Gia đình tôi kênh Nước Việt với tôi rất nhiều và thường xuyên luật sư Hoàng Duy Hùng đưa tôi tới kênh. Cảm ơn bạn Bảo Thái, luật sư Hoàng Duy Hùng đã giúp cho bạn tìm hiểu về kênh. Cũng cảm ơn luôn luật sư Hoàng Duy Hùng rất là nhiều. Cũng như lời hứa, tôi bây giờ thì đọc xong những cái comment của các bạn, thì bây giờ chúng ta trở ra qua một cái vấn đề. Mà vấn đề này là hiện bây giờ đang nóng bỏng ở tại Việt Nam. Hiện bây giờ thì tại vì cái này thì tôi cũng thông qua những cái kênh khác, thì tôi biết qua kênh Nửa Vòng Trái Đất, qua kênh của Trương Quốc Huy, qua kênh của hình như không biết của Phố Quanh Sa có không, tôi chưa có coi. Nhưng mà thật sự thì các bạn đó cũng có nói nhiều về vấn đề này, vấn đề về cái cách quảng cáo, cái nghệ thuật quảng cáo, hoặc là những cái từ ngữ trong quảng cáo đó. Thì thật sự ra thì không có, nếu các bạn, tôi nghĩ là các bạn đó thì chỉ dựa theo cái câu nói là mở lon Việt Nam của cái công ty nước ngọt, công ty nước giải khát Coca-Cola, mà đang bị ghi vào gọi là cái quy phạm. Cái quy phạm mà có nghĩa là bị có thể là cũng đưa đến, không biết có bị phạt không thì tôi không biết, nhưng mà vô tình thì cũng làm cho cái công ty Coca-Cola đó nó được một cái gọi là một cái chương trình mà miễn phí, quảng cáo miễn phí. Thì tôi thấy cái người Việt của chúng ta cũng vẫn còn đang bị lợi dụng rất là nhiều. Mời các bạn xem cái bản tin này nha. Đây, tôi nói có sách mách có chứng với các bạn, có sẵn đây luôn để chúng ta cùng nghe. Đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Coca-Cola Việt Nam vừa có phản hồi về công văn của Cục Văn hóa Cơ sở thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch yêu cầu chấn chỉnh hoạt động quảng cáo sản phẩm Coca-Cola. Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát Coca-Cola Việt Nam bị nhắc nhở vì nội dung quảng cáo có sử dụng cụm từ mở lon Việt Nam trên truyền hình và một số phương tiện quảng cáo khác. Theo đại diện doanh nghiệp, chương trình đã không xét đến các yếu tố ngữ văn khác trong cụm từ mở lon Việt Nam. Sau khi nhận được công văn của Cục Văn hóa Cơ sở, công ty đã nhanh chóng thay đổi cụm từ mở lon Việt Nam thành cơ hội trúng vàng mỗi ngày cho chương trình khuyến mãi của sản phẩm Coca-Cola. Trước đó, vào ngày 28 tháng 6, Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa có công văn gửi các địa phương yêu cầu chấn chỉnh hoạt động quảng cáo sản phẩm Coca-Cola. Văn bản nêu rõ nội dung quảng cáo sản phẩm Coca-Cola Việt Nam trên truyền hình và một số phương tiện có sử dụng cụm từ mở lon Việt Nam. Việc sử dụng cụm từ này trong nội dung quảng cáo có dấu hiệu về hành vi quảng cáo thiếu thẩm mỹ, không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam. Đấy, các bạn có thấy rõ Give ràng customers the VIP treatment on your site. Clients can book directly from your website. Các bạn có thấy rõ ràng là cái vấn đề từ ngữ nó gây khó khăn không? Đấy, thì thành đi mà bây giờ thì các bạn biết rằng là cái công ty Coca-Cola là một cái công ty về nước giải khát, là một cái tập đoàn mà đa quốc gia, hình như là một cái tập đoàn của Mỹ, là tập đoàn nó có rất là trên nhiều quốc gia. Các bạn đi đâu thì các bạn cũng thấy cái vấn đề cái nhãn hiệu Coca-Cola ở khắp thế giới. Hiện bây giờ thì các bạn biết cái công ty nước giải khát mà Coca-Cola thì rất là lớn lao. Xung quanh công văn của Cục Văn hóa Cơ sở cho rằng việc sử dụng cụm từ mở lon Việt Nam của Coca-Cola có dấu hiệu về hành vi quảng cáo thiếu thẩm mỹ, không phù hợp với thuần phong mỹ tục Việt Nam. Cộng đồng mạng xã hội đã có những ý kiến tranh luận trái chiều. Đặc biệt sau khi bà Ninh Thị Thu Hương, Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở cho rằng cụm từ mở lon Việt Nam không rõ ràng về sản phẩm cũng như thông điệp quảng cáo. Từ lon đứng một mình không gắn với từ Coca-Cola hay bia có thể được hiểu theo rất nhiều nghĩa. Ý kiến này của bà Hương đã bị cộng đồng mạng xã hội tỏ ý không tán thành. Bình luận trên báo Tuổi Trẻ. Đấy, cái đó là những cái điều kiện mà chúng ta phải tìm hiểu. Đấy, thật sự ra thì tôi nghĩ là bởi vì cái luật quảng cáo của Việt Nam chưa có rõ ràng. Người ta dùng từ mà người ta quảng cáo vào cái sản phẩm của người ta, mà bà Ninh Thị Thu Hương gì đó
mà bả đọc được cái câu đó rồi cái tự nhiên bả lại liên tưởng ra một cái chữ, có nghĩa là nó không được nó tốt đẹp, thì bà nghĩ là người ta đã chơi khăm. Nhưng mà tôi á, theo tôi á, thì tôi cũng phải giải thích cái câu việc này nó thế nào, để cho các bạn tìm hiểu về cái kỹ thuật quảng cáo, cái nghệ thuật quảng cáo và cái cách làm quảng cáo. Quảng cáo là làm cái gì đó, và quảng cáo để làm cái gì, không tự nhiên mình quảng cáo mà bỏ tiền ra làm cái gì. Thì thật sự ra thì tôi có 3 cái điều kiện. Một là tôi nói về tại sao phải quảng cáo. Cái thứ hai là từ ngữ trong quảng cáo. Cái thứ ba là lợi dụng quảng cáo đó, hoặc là cái thứ tư là ảnh hưởng của quảng cáo. Thì tôi muốn nói đầu tiên tôi muốn trình bày với các bạn, đầu tiên là cái từ mà tôi muốn nói về cái từ ngữ trong quảng cáo trước đó. Bởi vì nếu mà một cái người mà học hành về quảng cáo đó thì người ta sẽ dùng những cái kỹ năng, những cái kỹ thuật, những cái nghề nghiệp của người ta bằng cách nào? Quảng cáo là mình tạo nên những cái gì? Những cái chú ý để cho người khác chú ý vào sản phẩm của mình. Tiếng Anh thì ta gọi là make attention, là có nghĩa là tạo nên những cái ấn tượng, hoặc là tạo nên những cái gọi là những cái hình thức, hoặc là những cái câu từ để cho người khác tập trung chú ý vào, vừa mới đọc ra là biết liền. Thì các bạn biết như ngày xưa thì gì đó MTV, MTP, rồi Sơn Tùng có cái câu mà thôi anh nói gì đó xa quá, anh đi xa quá, anh đi xa quá đó, thì tôi đang bị cái đó đó. Có nghĩa là làm cho người ta khi mình ta nói ra như vậy là người ta nhớ ngay tới Sơn Tùng, có nghĩa là gây được những ấn tượng. Thì tôi nghĩ cái người làm quảng cáo của hãng Coca-Cola là người ta có nghiên cứu, tại vì người ta là một cái tập đoàn đa quốc gia nữa, thành đi cái câu từ quảng cáo của người ta thì người ta có tính toán, chứ không phải là tự nhiên người ta dùng. Mà người Việt mình á, thì không vừa ý, nhất là những cái người mà làm trong quản lý trong lĩnh vực quảng cáo á, vừa mới đọc lên câu mở lon Việt Nam, tự nhiên là liên tưởng ra thành một cái chữ gì đó rồi nói là phản cảm. Thì cái đó là tại vì sao? Mà bây giờ rồi quy rồi người ta là vậy, nhưng mà mình không có luật để xử. Tại sao? Nếu mà tôi dùng cái chữ đó thì tôi không vi phạm luật gì hết. Thí dụ như cái chữ mở lon Việt Nam thì theo như tôi nghĩ là bên cái công tác quảng cáo của bên Coca Việt Nam đó, thì họ đang dùng cái gọi là cái target vô cái thị trường Việt Nam đó. Chứ cái mở lon Việt Nam, cái Coca-Cola Việt Nam đó, tôi nghĩ họ không xuất đi nước ngoài khác được. Tại vì sao? Tại vì họ đang tìm mục tiêu là bán vào thị trường Việt Nam. Chứ nếu mà họ đem qua bên Phi họ bán cũng không được, hoặc là đem qua bên Campuchia thì họ không bán được. Nếu mà kỹ thuật đó thì có nghĩa là họ đương tìm vào cái thị trường Việt Nam, lấn vào một cái gọi là công việc gì đó. Bởi vì mà họ mới dùng cái chữ mở lon Việt Nam để làm chi? Họ gây chú ý, phải không? Đó, thì họ gây chú ý là tại sao phải mở lon Việt Nam đó, Coca-Cola mở lon Việt Nam. Thì tôi nghĩ thì câu đó nó cũng đâu có thiếu gì. Chữ mở lon Việt Nam thì có nghĩa là người ta muốn lạm dụng cái chữ Việt Nam. Nhưng mà nếu mà họ dùng cái chữ Việt Nam thì cũng, nếu mà nói về vi phạm á, thì đâu có gọi là vi phạm. Tại vì cái người Việt Nam mình thường ưa dùng cái chữ tắt á, anh ăn cơm gì đó. Thường mình ưa nói cũng như mở lon Coca của chị, nhưng mà người ta không nói là mở lon Coca của chị, mà người ta nói là mở lon của chị. Thí dụ như vậy thì từ cái chỗ đó nó gây lên cái từ ngữ của Việt Nam, nó gây lên khó hiểu. Thôi để tôi mở cho chị lon nước, thí dụ như vậy. Thì tôi mở nghe chị. Thí dụ như những cái từ ngữ Việt Nam thì thường mình dùng nó như vậy. Cái đó là kỹ thuật quảng cáo. Thành đi cái nghề của người ta, những cái người làm quảng cáo cho Coca-Cola, người ta dùng cái tension, người ta muốn mắc cái tension. Có nghĩa là nếu mình nói như vậy thì sẽ gây chú ý được rất là nhiều. Cái người dân Việt Nam thì thật sự cái tinh thần yêu nước rất là cao. Bạn thấy người ta đưa cái đội bóng đá, bây giờ cái tinh thần yêu nước này, nó nằm vô dễ mà quảng cáo nhất là vào đội bóng đá.
Mà hình như là Coca-Cola là cũng là một cái đơn vị mà tài trợ mạnh nhất là cho cái đội tuyển bóng đá của Việt Nam. Thành đi người ta mới là lấy hình ảnh của những cái người, những cái cầu thủ rồi này kia để người ta làm cho thành một cái gọi là một cái hình thức quảng cáo của người ta. Thành đi từ đó mới xảy ra những cái quy phạm. Nhưng nếu ở Mỹ thì nó khác. Ở Mỹ có những cái từ chúng ta không được dùng. Tức bất cứ mọi hình thức chúng ta không được dùng. Vì sao vậy? Vì sao không được dùng từ của chúng ta mà tại sao chúng ta không được dùng? Đó, tại vì sao? Tại vì những cái từ đó là người ta đã đăng ký rồi, người ta đã dùng rồi và người ta trả tiền bản quyền cho những cái từ đó. Thí dụ như tôi nhớ một số từ như từ du là các bạn thấy không? Quảng cáo đâu có ai mà dám xài từ du. Du là tôi thôi, đâu có cái gì đâu. Đó, đó là một nhân sư đại danh từ thôi, một nhân xưng đại danh từ thôi. Đó. Nhưng mà khi mà chúng ta muốn dùng từ đó thì chúng ta phải trả tiền. Quảng cáo nó phải cộng thêm cái chi phí của cái từ đó không? Là cái thứ nhất. Cái chữ thứ hai mà chúng ta hoàn toàn không được dùng là cái chữ luxury. Là cái chữ là xa xỉ. Là cái chữ giống như là quý phái là chữ xa xỉ, luxury mà. Đồ xa xỉ, đồ quý phái. Đó. Thì cái chữ đó là hoàn toàn không được dùng vào trong cái quảng cáo. Có những cái từ chúng ta phải dùng, được dùng nhưng phải trả tiền. Nhưng mà có những cái từ trả tiền cũng không được dùng. Đó. Thì nếu mà các bạn nếu mà có để ý tới cái lĩnh vực quảng cáo, tại vì có những cái từ người ta đăng ký rồi. Tôi thấy cái từ đó hay, tôi trả tiền cho nó hàng năm. Nhiều khi tôi trả tiền cho nó 10 năm, 20 năm, chừng nào tôi hết thì quý vị mới có được dùng. Còn bây giờ tôi đang sở hữu cái từ đó. Có nghĩa người ta dành những cái từ đó để người ta chỉ được quảng cáo riêng mà, một cái công ty của người ta. Đó, thành đi từ chỗ đó thì nếu mà những cái quảng cáo ở Việt Nam mà không có những cái quy ước, những cái từ nào được dùng, những cái từ không được dùng thì chúng ta quảng cáo bị lợi dụng. Có nghĩa là người Việt Nam mình để cho người ta quảng cáo mà không có, giống như Coca Việt Nam nó lấy cái từ Việt Nam nó quảng cáo lên thì tại vì cái từ Việt Nam thì đâu có bị cấm đâu. Đó. Thành đi những cái từ nào trong cái nghệ thuật quảng cáo đang cần dùng tới thì tôi nghĩ các ban ngành mà làm về tổ chức về quảng cáo này kia nó có những cái quy ước, phải liệt kê ra những cái từ nào không được dùng là cái thứ nhất. Cái thứ hai là những cái từ nào được dùng phải trả tiền. Đó. Còn lại thì tất cả mọi người đều dùng được, phải không? Rồi những người nào mà apply vấn đề là có nghĩa là tôi muốn giữ cái từ này cho công ty tôi dùng thôi, tôi không muốn công ty khác. Thí dụ như tôi đi, cái công ty tôi là cái gì? Ảnh hùng EX photo video đi. Tôi đảm bảo chắc chắn với bạn là không có ai dám dùng cái chữ đó hết. Thí dụ như cái câu của tôi là nước Việt với tôi đi, là những cái từ đó là tôi đã trả tiền cho nó, tôi đã đăng ký rồi, đâu có ai dám mà dùng cái đó là thương hiệu của một cái company. Thì đó, từ chỗ đó thì tôi phải trả tiền bản quyền cho cái vấn đề đó, thì thành đi là người khác không được dùng. Mà nếu mà có điều kiện tôi thấy họ dùng mà cũng không có vấn đề gì thì thôi tôi không kiện. Nhưng mà hãy mà họ dùng có vấn đề thì tôi sẽ kiện. Thì cái lĩnh vực quảng cáo thì chúng ta phải nhìn vô cái vấn đề đó. Còn những cái từ gì tại sao phải dùng cái chữ mở lon Việt Nam? Tại chữ đó nó gây ấn tượng. Tại vì tôi nghĩ là những cái người làm quảng cáo cho công ty Coca-Cola thì họ đang tạo cái ấn tượng, họ gây cái ấn tượng. Mà quảng cáo mà không để lại ấn tượng thì người khác không có chú ý, phải không? Bạn đưa lên một sản phẩm ở thị trường mà cái quảng cáo của bạn nó không có gây, gọi là ở bên Việt Nam thường gọi là gây sốc, thì người ta đâu có chú ý tới sản phẩm của các bạn đâu. Đó. Thì bây giờ người ta quảng cáo 1 mà người ta được hưởng tới 10 nữa là tại sao? Tôi nói tới một thứ hai. Người ta quảng cáo 1 mà người ta được hưởng tới 10 là tại sao? Tại vì bà Đàm Thị Thu Hương, bà gì đó, bà Đông Ninh Thị Thu Hương hay gì đó, bà lại cảm thấy cái quảng cáo như vậy là vì cái bức bối của bà, vì cái make tension của cái quảng cáo nó làm cho bà tức lên, mà bà cảm thấy cái đó nó phản cảm quá. Có nghĩa là nó gây cho bà một cái gọi là gì? Một cái chú ý.
đầu tiên. Nhưng mà một cái người mà thường á, chú ý thì bất quá người ta mua lon Coca thôi, chứ người ta đâu có cần phải gì. Nhưng mà bà này là bà làm ở bên lĩnh vực quảng cáo đó, thành đi bà mới thấy là bức bối, bà bực mình lên, thành đi từ chỗ đó bà mới đưa lên báo đài, bà mới nói rằng là Coca-Cola như vậy. Thì thành đi từ cái chỗ đó là tất cả các báo trong nước đăng lên, kể cả báo tại hải ngoại cũng đăng lên. Thì thành đi tất cả mọi người đều biết đến Coca-Cola. Rồi cái Coca-Cola đóng vai hiền liền. Thôi vậy là tôi cảm thấy nó không đúng, rồi tôi phải sửa lại bằng câu khác. Nhưng mà thật sự ra từ một cái hành động mà nhẹ nhàng của bà Ninh Thị Thu Hương, bà làm như vậy đó, thì đã gây ra một cái hiệu ứng về quảng cáo cho công ty Coca-Cola rất là mạnh. Cả nước, cả quốc tế, những cái người quốc tế về người Việt Nam thì ai cũng cảm thấy, ai cũng nhớ tới Coca-Cola. Đấy, thì Coca-Cola bỏ ra có 1 đồng quảng cáo mà giờ nhờ cái bà này bà vô bà nói cái giờ Coca-Cola giống như trả cả 1 triệu đồng vậy đó. Có nghĩa là mới đầu một vài người, nếu bà mà Ninh Thị Hương gì đó, tôi không biết cái tên của bà. Cái thứ nhất, nếu mà bà thông minh, nếu mà bà làm việc thông minh, thì bà chỉ cần mời cái công ty Coca-Cola lại, bà xử phạt người ta thôi. Đó, thì cái đó mới là thông minh. Có nghĩa là không có để người ta lợi dụng vô trong cái quảng cáo của họ. Tự nhiên bây giờ bà đưa nó trở thành một cái scandal, nó gây chú ý lên cả nước Việt Nam rồi cả thế giới thông qua những cái báo đài trong nước, quốc tế. Đó, thì từ chỗ đó thì vô tình bà làm cho cái công ty Coca-Cola nó sướng quá chừng, mà nó chẳng trả thêm đồng bạc nào, mà nó còn giả bộ nó ngoan ngoãn, nó đổi thành một cái câu quảng cáo khác, tại vì đã make được cái tension cả 100 triệu người ở Việt Nam rồi, phải không? Mà câu đó thì nó cũng vô tội vạ. Nếu mà nói về văn chương hoặc nói về câu cú thì nó cũng đâu có thiếu đâu. Tại từ Việt Nam mình xài rất là dễ. Thí dụ như tiếng Anh thì nó có thiếu á, nhưng mà tôi nghĩ là tiếng Việt Nam thì mở lon. Nội 2 cái chữ, mình đừng có dùng cái chữ Việt Nam mất công lắm. Nội 2 chữ mở lon là cái đó là cái gì? Là một cái mệnh lệnh, mở lon. Đó là người ta mở thôi. Thì cái đó là mà cái câu đó nó đủ mà, nó đâu có thiếu đâu. Lon là danh từ, mở là động từ. Thì một câu có hai chữ, đó là nó một cụm chủ vị. Một câu thì nó có một cụm chủ vị. Danh từ, động từ thì một câu có 2 chữ là đủ rồi, đâu có cần phải nhiều đâu. Mở lon thì nó là một câu rồi. Thành đi từ chỗ đó, nếu vì cái sự hiểu biết mà của bà Ninh Thị Thu Hương đó thì tôi không biết thế nào, nhưng mà cái đó đã vô tình làm cho Coca-Cola được hưởng lợi mà rất là lớn, do cái sự mà gọi là nhập nhằng của Coca-Cola đã tạo ra cái hiệu quả, cái hiệu ứng quảng cáo này nó rất là cao. Mặc dù Coca-Cola có thể là đổi sang cái câu khác, nhưng mà cái chữ mở lon Việt Nam thì người ta vẫn nhớ mãi, là người ta nhớ luôn cái bà Ninh Thị Thu Hương luôn. Với cái gọi là tốt hay là xấu thì cái đó là tôi không có để tôi không có muốn bình luận sâu vào. Còn cái chữ lon, tôi muốn nói tới điều kiện thứ hai. Cái từ Việt Nam mình nó khác với cái từ của Mỹ là sao? Chúng ta là từ thì chỉ có một thôi. Thí dụ như chỉ có một syllable thôi, tiếng Anh nó gọi là nhiều cái trọng âm thì nó gọi là nhiều cái syllable, trọng âm nó gọi là syllable. Thì thí dụ như là như cái chữ Coca-Cola đi, đó, như chữ Coca-Cola, hôm nay tôi cũng quảng cáo cho Coca-Cola luôn. Thì bạn thấy không, Coca-Cola thì có nghĩa là mình phải tới 3-4 cái trọng âm ở trong đó. Nhưng mà Việt Nam mình thì đâu có những cái từ như vậy đâu. Thí dụ như Hùng là chỉ có một chữ thôi, thành đi đâu cần trọng âm đâu. Nguyễn là một chữ thôi, thành đi nó không còn có trọng âm. Nhưng mà bạn muốn nói chữ Coca thì bạn phải có cái nhấn ngay chữ cô, chữ K, thành đi nó là trọng âm. Thì thành đi, nhưng mà cái ngữ, cái nghĩa là nó khác. Thí dụ bạn Hùng, như tôi đi, tôi nói Hùng, húng, hủng, hụng, hụng thì nó đâu có giống nhau đâu. Hùng là khác rồi, húng là khác rồi, hủng là khác rồi, hụng là khác rồi. Đó. Nhưng người Mỹ thì người ta nói khác. Thí dụ tôi chỉ nói chữ you đi.
du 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 thì người ta cũng chỉ nghĩ là một chữ thôi. Nhưng mà người Việt mình á, thì cái tiếng Việt của mình thì nó khác. Đó. Thành đi tôi nghĩ bên cái bộ phận quảng cáo của Coca-Cola thì họ làm họ rất là thông minh, họ make được cái tension, mà cái tension này đụng ngay luôn cái bà mà của về quản lý về cái vấn đề quảng cáo. Thì thôi mong mỏi là qua cái sự kiện này thì công ty quảng cáo cũng liệt kê ra những cái từ nào mà dùng nó có quy phạm. Thí dụ như những cái từ, có những cái từ người ta đâu có cần dùng vô trong quảng cáo đâu, nhưng mà có những cái từ thì dùng quảng cáo. Nhưng mà ở nước Mỹ mà người ta nghĩ tới cái vấn đề mà cái chữ Việt Nam ở trong Coca-Cola thì cái đó mà xuất qua bên Mỹ thì không ai mua rồi, phải không? Hoặc là xuất qua Thái thì người ta cũng không xài nữa. Và kệ, kế bên là xuất qua Campuchia là cũng không ai mua nữa, chứ đừng có nói mà họ mua. Thành đi cái đó là nó chỉ là một cái quảng cáo mà target vô, có nghĩa là định hướng vào một cái chĩa mũi dùi vào một cái đối tượng khách hàng nào đó thôi. Nhưng mà không ngờ là tại vì nó quy phạm là tại chữ lon thôi, chứ chữ mỡ thì nó cũng không có sai. Tại vì có những lần là tôi nghe có mỡ bia uống mừng đồ này kia, mà những cái câu đó tôi có nghe những cái quảng cáo ở tại Việt Nam có sẵn rồi. Cái thứ hai nữa là chữ Việt Nam thì xài thì chắc tôi nghĩ là cũng không có bị vi phạm gì đâu, tại vì cái tên quốc gia mà người ta cũng không có bị gì. Nhưng mà tại chữ lon, nhưng mà bà buồn một bữa nào đó bà chắc bà đang nhớ ông hay làm sao, thành đi bà mới nghĩ cái chữ lon nó là xấu. Thành đi tôi nghĩ thôi thông qua cái từ ngữ của Việt Nam thì suy diễn nhiều quá nó rất là nguy hiểm. Bây giờ mạng xã hội thì biết rồi. Bởi vậy cũng thông qua chương trình này, vấn đề ironic là châm biếm, vấn đề là chỉ trích là critical, thì các bạn viết thì thật sự chương trình cũng có rất là nhiều. Nhưng mà thông qua chương trình này thì tôi nghĩ là các bạn, nếu mà các bạn dùng những cái từ mà nó không có gọi là đạo đức á, nếu mà dướng vô vấn đề mà đạo đức á, thì thật sự ra thì nó rất kẹt cho chương trình. Chương trình làm việc cũng rất là khó. Bởi vì nếu chúng ta bỏ vô những cái comment cho chương trình mà nó lại quy phạm vấn đề đạo đức, thì chúng tôi đọc đây là chúng tôi cũng là đồng phạm của quý vị. Bởi vì mong rằng những cái comment, những cái này cái kia thì chúng ta phải dùng chuẩn tiếng Việt Việt Nam, và cũng phải ráng bảo vệ cho nó thật trong sáng. Nếu mà quý vị mà không dùng tiếng Việt được trong sáng thì đầu óc chúng ta bị không trong sáng ngay. Bởi vì ai cũng muốn cho mình sống được bình an, suy nghĩ của mình được trong sáng. Thì trong từ ngữ của chúng ta phải trong sáng trước tiên đó. Và tiếng Việt chúng ta phải bảo vệ nó bằng cách nào? Phải viết cho nó đúng là cái thứ nhất. Cái thứ hai là cái chấm tới chấm hỏi, chấm dấu phẩy, dấu chấm, rồi dấu cảm, thì chúng ta phải sử dụng cho nó thật sự là nhuần nhuyễn. Để làm chi? Để thời đại thì thông tin nó càng tiến bộ, mà chúng ta mà nếu mà chúng ta không tiến bộ thì chúng ta chỉ bỏ một cái comment lên thì người ta đã biết được mình tới đâu rồi, phải không? Bởi vậy mong quý vị và các bạn không cần quý vị các bạn phải học giỏi cái vấn đề gì hết, nhưng mà đầu tiên cái vấn đề tiếng Việt phải cho giỏi. Cái đó là cái điều kiện tiếp xúc giữa con người với nhau. Nếu mà không có thông qua phương tiện mà gặp gỡ nhau được, nói chuyện với nhau được bằng phone, thì chúng ta còn là cái gì? Cái phương tiện truyền thông là với nhau là phương tiện là phải đánh chữ để gửi gắm cho nhau những cái tâm tư tình cảm. Mà nếu mà điều kiện đó mà không được nữa thì cái đó cũng là một cái đau đớn, một cái khó khăn cho chúng ta, cái sự kết nối của chúng ta. Cái tiếp thì tính lê, luật pháp chặt chẽ đưa người vào khung khổ. Việt Nam ra nước ngoài không dám xả rác, sợ phạt. Cảm ơn bạn. Thì thật sự ra thì bây giờ thì chúng ta nhờ cái điều kiện thông tin này kia thì chúng ta cũng đã khá hơn rồi, không còn dở nữa. Có nghĩa là chúng ta cũng biết là không có xả rác nơi công cộng, rồi chúng ta cũng biết là giữ gìn vệ sinh ở mọi nơi đó, thì cái đó là điều kiện rất là tốt. Chương trình thì cũng đã được 1 tiếng 30 phút.
thì tôi cũng hết thời gian để đọc thêm những comment khác. Thì mong các bạn sẽ tiếp tục chương trình với chúng tôi vào ngày mai. Mỗi ngày thì chương trình Nước Việt với tôi có thêm một cái tiết mục có nghĩa là đọc comment. Từ đó thì chúng ta có thể là tương tác với nhau, chúng ta có thể là chia sẻ với nhau những tâm tư tình cảm. Tôi còn đang thiếu một cái mục về ông Kim Jong-un và gặp ông Trung ở tại đàm bàn mông đếm. Thôi thì cái thông tin đó thì tất cả các báo đài khác thì cũng đã có rồi, thì mong các bạn tìm hiểu thêm. Cảm ơn các bạn. Thời lượng đã đến 1 giờ 30 phút. Chương trình tự động automatic thì nó cũng ngắt thôi. Thì thôi tôi xin phép các bạn tạm biệt các bạn. Thì chúng ta sẽ gặp lại nhau vào sáng thứ hai lúc 8 giờ. Tạm biệt các bạn.